Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh hấp rất là ngon luôn ha. Nhìn bề ngoài hấp dẫn thì mình ăn cũng ngon miệng. Và đặc biệt ở bên trong là mình làm với nhân thịt hẹ. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nè. Đầu tiên là mình dùng ở đây nửa củ cà rốt. Cà rốt thì các bạn cắt ra, mình lấy nửa củ khoảng chừng 100 đến 150 gram thôi. Tại vì công thức mình làm không có nhiều á. Cắt lát mỏng, sau đó thì các bạn cắt sợi rồi mình sẽ cắt lại cho nó hạt lựu nhỏ nhỏ vậy nè. Đều thì trộn vào nhân nó sẽ ngon. Ở đây mình có một nắm hẹ, tước ra rửa cho nó sạch. Rồi mình cắt ra nhỏ nhỏ. Bánh mà có hẹ vô thì cái phần nhân bánh nó có màu xanh hấp dẫn nè, mà các bạn ăn nó có cái hương thơm đặc biệt nữa. Cắt xong thì để quăng bên luôn. Tiếp theo là mình có nửa cái củ hành tây trắng. Các bạn cũng cắt ra nhỏ nhỏ hạt lựu luôn ha. Cắt đều vậy nè. Nếu mà không dùng hành tây thì các bạn dùng hành tím và tỏi mình kết hợp cũng ngon nữa. Tiếp theo là mình có ở đây khoảng 300 gram thịt ba rọi nha. Mình cắt ra nhỏ nhỏ và bỏ phần da đó. Nguyên liệu thì mình đã chuẩn bị xong rồi nè. Mình dùng phần bột là 200 gram bột gạo, có bột lọc thì các bạn dùng, còn không có thì dùng bột mịn. Bên đây là 100 gram bột mì tinh hay còn gọi là bột năng. Phần nước thì mình có thể dùng từ 500 cho đến 600 ml. Tùy theo mình thích cái vỏ bột nó mềm hay là nó dai. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và một ít tiêu nữa. Bắt cái chảo lên, mình làm nóng chảo với một ít dầu ăn ha, rồi cho cái phần hành tây vô mình xào lên. Cho nó dậy mùi thì mình hãy cho thịt vô ha. Thịt này nếu mà không thích sắc hạt lựu vậy thì các bạn xay ra cũng được luôn. Mình xào cho nó săn thơm thì mình cho tiếp phần cà rốt vào trước. Tại vì cà rốt nó sẽ lâu chín hơn hẹ đó. Các bạn cho vô mình xào trước một cái, rồi một chút nữa hãy cho hẹ vô. Rồi mình sẽ nêm cái gia vị. Gia vị các bạn điều chỉnh cho nó vừa ăn nha, đừng có mặn mà cũng đừng có quá lạc, nó sẽ không có được ngon. Cuối cùng là cho hẹ vô sau nè. Hẹ này phải để lửa lớn nha, mình xóc để cho phần nhân nó cái màu sắc nó hấp dẫn á. Phần hẹ nó sẽ lên màu tươi. Mình xào đều một cái nữa là được rồi ha, tắt bếp được rồi. Các bạn sẽ cho 100 gram bột năng vào thau, 200 gram bột gạo cho vô hết luôn ha. Từ 500 cho đến 600 ml nước, tùy theo mình thích cái bánh nó mềm hay nó dai. Ở đây là mình chỉ dùng 500 ml thôi, cho cái bánh nó dài dài, ăn nó ngon hơn. Rồi các bạn khuấy cho nó hòa tan kỹ. Thì do là mình dùng bột gạo lọc cho nên nó hơi bị dơ dơ một chút, các bạn sẽ rây nó lại nha. Mình lọc trở lại cho bột nó mịn hơn, những cái bụi bặm mình cũng bỏ đi. Nhưng mà cái bột gạo lọc này thì nó không có bị hôi bột. Thêm vào muỗng canh dầu ăn nữa đi. Có thể để cho bột nghỉ 5-10 phút hoặc là cho vào trên bếp rồi mình khuấy luôn cũng được nữa. Khuấy nhẹ nhẹ lửa nhỏ thôi. Khuấy từ từ để cho bột nó đặc lại. Đây là cái bước lấy trùng giúp cho cái bánh của mình nó không có chảy. Mình khuấy chút xíu để cho nó sệt và nó quyện thành khối luôn ha. Thì chút nữa mình tạo hình ra cái bánh nó mới dễ. Chứ đừng có lỏng quá tạo hình nó bị chảy á. Đây phần bột mình khuấy vậy nè. Nó quyện thành khối nhưng mà nó dẻo mềm chứ nó không có bị cứng đâu. Các bạn nó dàn cho nó nguội bớt. Lúc này nó còn nóng dữ lắm á. Cho nó nguội một chút rồi mình gói bánh. Mình dùng đây là cái khuôn nhựa, khuôn hoa văn nè. Thì các bạn có thể tìm mua trong kênh mình nha, mình có bán á, mình để đường link trong phần mô tả. Hoặc là các bạn bấm vào ảnh kênh rồi chuyển đến cửa hàng thì xem nhiều sản phẩm hơn. Mình nhớ thoa dầu ăn nha, để chống dính. Sẽ lấy cái bột mình dàn mỏng ra rồi mình hãy cho nhân vô. Các bạn sẽ múc nhân ha. Nhân này là mình xào cho nó khô ráo thì cho vào bánh nó không có bị chảy. Đừng có xào mà nó còn ướt á. Nếu mà lỡ xào mà còn ướt thì các bạn nhớ mình để qua cái rây cho nó nhỏ nước xuống thì bột nó không bị chảy. Tạo hình xong thì nhớ phủ chút xíu dầu ăn rồi mình hãy cho vào trong khuôn. Vậy thì nó không có bị dính khuôn. Khi các bạn in cái bánh ra nó cũng dễ nữa. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy chống dính để hấp bánh không có dính.
Các bạn cứ làm lần lượt nha, mình cứ in ra, dễ lắm, cái khuôn này nó cũng không có dính đâu, thoa dầu là được à. Rồi bắt lên trên bếp, tính từ lúc nước sôi thì mình hấp bánh 20 phút với lửa trung bình. Đủ thời gian là bánh nó chín. Các bạn thấy cái bột nó trong và nó ló vào nhân ra bên ngoài nhé, là bánh của mình nó chín ngon rồi đó. Đó, bóng ngon quá ha. Hồi nãy mình có thoa dầu ăn thì giúp cho bánh nó cũng không có bị khô cái lớp mặt nữa. Bánh này ăn nóng thì nó mềm, còn ăn mà nguội thì nó sẽ dai. Nó dai dai mềm mềm, giống như mình ăn bánh đúc mặn vậy đó. Nhưng mà mình làm kiểu này nhìn nó cũng xinh xắn, nó có nhân nữa. Không có cần phải dùng bột nếp, bột gạo và bột năng. Nếu mà thích dẻo hơn có thể thêm chút bột nếp. Các bạn có thể kết hợp với tương ớt để ăn cho nó ngon nè. Bây giờ mình sẽ ăn một cái đầu tiên với tương ớt. Cắt ra bên trong ha. Bột dẻo mềm, dai dai, có thêm nhân hẹ nữa. Phần nhân mà có hẹ thì nó sẽ thơm và nó đặc biệt hơn. Còn nếu mà không thích hẹ thì các bạn dùng củ sắn, cà rốt mình xào lên cũng ngon nữa. Thêm một cách ăn nữa ha, mình có thể rắc lên một ít hành phi cho nó thơm nè. Bánh của mình rất là hấp dẫn luôn á. Các bạn có thể ăn thêm một ít rau thơm nữa, mình xắt lên cũng ngon. Còn bây giờ thì mình sẽ cho vào trong chén, chan lên một ít nước mắm chua ngọt nè. Ăn kiểu này thì sẽ không ngán, có nước mắm chua chua cay cay các bạn ăn vô nó không ngán nữa. Rồi bây giờ mời các bạn nha. Bột dai dai mềm mềm kết hợp với nước mắm thì nó ngon hơn so với mình ăn không á. Thêm chút xíu giá trụng đồ chua nữa. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh. Do là mình bán liên kết với Shopee thì các bạn tải Shopee về máy trước ha, rồi cái mình làm theo hướng dẫn. Có rất là nhiều bạn mua không được, bấm vô không được thì các bạn nhớ tải Shopee về máy trước rồi mình làm theo hướng dẫn để đặt hàng và điền thông tin địa chỉ để giao hàng, nhận hàng nha các bạn. Ăn ngon mà dễ lắm thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Ở đây là mình dùng khoảng nửa chén đậu xanh 150g ha, ngâm nở mềm. Sau đó thì các bạn cho vào 400ml nước. Mình nấu lửa nhỏ nhỏ vậy đó để cho nó cạn và nó chín. Phần bột thì mình có 50g bột nếp. Bên đây là 100g bột gạo và 100g bột năng, tổng cộng là 250g. Và đây là 300ml nước lá dứa, mình xay ra từ 10 cọng lá dứa già. Các bạn sẽ cho một muỗng canh bột năng vào trong cái chảo nha. Rồi bây giờ mình sẽ thêm vào cái phần nước lá dứa, cho hết vô luôn. Nước lá dứa này các bạn xay cho nó cái lá nó già già thì cái màu nó sẽ đẹp và nó thơm hơn cái lá non. Mình sẽ bắt lên trên bếp luôn. Các bạn khuấy ở mức lửa vừa nha, khuấy từ từ để cho phần bột của mình nó sệt lại, nó sẽ lấy trùng, bột nó trong hơn. Đây bây giờ các bạn thấy nó sệt vậy nè. Rồi mình tắt bếp luôn. Cho hết cái phần bột gạo đã chuẩn bị vô, 100g bột gạo. Bột năng hồi nãy còn lại nè. Mình trộn sơ hai loại bột một cái nha. Rồi cái lấy cái nước lá dứa đang nóng cho hết vô một lần luôn nha, để cho bột nó không có bị chảy. Đây cũng là cái cách lấy trùng bột, giúp cho cái màu lá dứa nó giữ được đẹp mà cái bột của mình nó không chảy. Trộn thật là đều lên. Còn một cái phần bột nếp hồi nãy mình chưa có cho vô đâu, trộn xong đi hãy cho vô nha. Cho hết cái phần bột nếp vô đây, 50g bột nếp. Trộn đều lên nữa. Bột nếp các bạn cho vô sau vậy là giúp cho bột của mình nó dẻo mềm, nó không có bị dính, cũng như là nó không nhão Trộn xong thì mình thấy phần bột của mình nó sẽ hơi khô khô vậy nè. Nếu mà các bạn thấy nó có nhão thì mình thêm chút xíu bột nếp khô nữa cũng được ha. Nhồi đều lên cho nó mịn và nó dẻo. Nó phải hơi mềm mềm thì bánh của mình hấp ra để qua ngày hôm sau nó mới mềm, nó không có bị cứng. Rồi bây giờ sẽ để qua một bên cho bột nghỉ một chút xíu. Mình cho hết cái phần đậu xanh đã nấu chín vào trong chảo nè, đi sên nhân Các bạn sẽ thêm vào đây chút muối và một ít nước cốt dừa nữa ha, cho nó béo.
Bắt lên trên bếp ha, mình sên cho cái phần nước cốt dừa nó thấm trước một cái, xong rồi các bạn hãy lấy đường cho vô. Mình sẽ thêm vào đây khoảng 2 muỗng canh đường, sên nhân cho nó dẻo dẻo lại. Khi mà nhân có đường vô nó sẽ hơi chảy chảy á, các bạn sên cho nhân nó khô thì cái bánh của mình hấp ra nó mới ngon. Nó dẻo dẻo, nó khô vậy là được rồi, tắt bếp luôn. Bây giờ sẽ lấy cái phần bột ra để gói bánh nha. Các bạn nhồi trở lại một cái, lúc này thì mình thấy bột nó sẽ hơi khô hơn lúc ban đầu á. Tại vì để cho nó nở á, sẽ lấy một cái viên bột nè, các bạn vo tròn lại. Mình tạo hình theo cái cách này dễ lắm. Rồi cái múc nhân cho vô, không có cần phải vo cái viên nhân trước đâu. Hoặc là nếu mà không có gói theo cái kiểu bánh ship dài thì các bạn vo tròn, giống như cái bánh ít trần cũng được nha. Làm kiểu này thì nó sẽ dễ nè, cứ túm cái mép lại. Cái phần nhân là mình cho 1 và bột là 2 nha. Nhớ thoa chút xíu dầu ăn vào trong tay đó thì bột nó sẽ không có bị dính. Vậy là xong một cái bánh ship rồi nè. Mình chất qua bên đây có lót giấy nến. Làm tương tự một cái nữa nha. Nhớ là mình đè cái cục bột cho nó dẹp dẹp, nó tròn tròn á. Cho nhân vô mình bọc lại thì cái bánh ra nó mới đẹp. Cứ ship lại thôi cho cái mép nó dính chặt. Bột này cũng mềm cho nên là mình ship cũng dễ lắm các bạn, nó không có bị bung đâu. Làm tương tự những cái phần bột còn lại cho đến hết nha. Làm cái nào thì mình sẽ xấp qua một bên, lót miếng giấy cho nó đừng có dính. Mình xấp nó hết vào trong cái xửng hấp luôn. Bắt sẵn nồi nước sôi ở trên bếp. Bánh này thì các bạn hấp lửa trung bình khoảng 15 phút là bánh nó chín. Thời gian này thì mình đi làm nước cốt dừa. Mình có đây 2 muỗng canh bột bán, ngâm nở mềm, sau đó thì cho hết vào trong nồi. Thêm vào đây 300ml nước cốt dừa nha, nhưng mà mình cho từ từ thôi. Cho một chút xíu để nấu trước. Bắt lên trên bếp. Các bạn nấu bột bán cho nó sôi lên chút xíu nha, để cho bột bán nó chín thì mình hãy cho tiếp cái nước cốt dừa còn lại vô. Chứ cho hết một lần thì sẽ bị giảm cái độ béo, nước cốt nó sẽ không ngon. Bột bán các bạn thấy nó trong vậy là được rồi nè. Rồi cho hết cái phần nước cốt dừa hồi nãy vô đây luôn. Lúc này thì các bạn thấy nước cốt của mình nó sẽ đục hơn, thì nó béo quá. Rồi mình sẽ thêm vào đây chút xíu muối nha. Khoảng 2 đến 3 muỗng canh đường, tùy ý thích ngọt nhiều hay ngọt ít. Nếu mà thích nó hơi sệt thì các bạn khuấy chút xíu nước bột năng mình cho vô. Còn thích cho nó lỏng lỏng thì vậy cũng được rồi, tại vì cái phần bột bán nó cũng tạo cái độ sệt đó. Rồi bây giờ mình tắt bếp luôn ha, để qua một bên. Quay trở lại phần bánh hấp. Sau 15 phút là bánh nó chín rồi. Ồ, cái bột nó trong veo luôn nè, nó ló được cái nhân đậu xanh luôn. Quét lên trên cái mặt bánh một ít dầu nha, để khi mình để nguội bánh nó vẫn bóng mềm, nó không có bị khô lớp mặt. Và đây cũng chính là cái bí quyết để qua ngày hôm sau bánh vẫn ngon nè. Rồi lấy bánh ra. Có thoa dầu nên bánh nó không có bị dính. Bánh xếp ngọt với lá dứa. Làm rất là đơn giản luôn mà ngon. Ăn kèm nước cốt dừa thì ngon miễn chê luôn á. Một món bánh xếp vừa thơm thơm vừa ngon, bột thì dai dẻo và có độ mềm. Kết hợp với nước cốt dừa béo béo, hòa quyện với nhân đậu xanh béo bùi thơm phức nữa. Khi ăn thì mình chan nước cốt lên. Trong nước cốt có thêm bột bán, càng tăng thêm cái hương vị ngon cho bánh. Một ít mè rang. Vậy là mình đã có được món bánh ngon cho cả nhà thưởng thức rồi. Chỉ bỏ ra chút xíu thời gian thôi, khuấy bột cũng không có lâu nữa. Cái bước khuấy bột này là mình thấy rất là nhanh luôn á, giữ được cái màu xanh tự nhiên từ lá dứa và cái hương thơm đặc trưng nè, không bị phai màu, mà bột nó cũng dễ nắn bánh hơn nữa, nó không có bị quá mềm. Bánh này để nguội ăn vẫn dai dai mềm mềm ha, chứ nó không có bị cứng đâu. Mình có kết hợp với bột nếp đó, nên là bánh của mình ăn nó dẻo dẻo dai dai, béo béo ngon quá các bạn ơi. Ăn một hơi một dĩa luôn á. Lâu lâu mà các bạn thèm ngọt á, mình làm mấy cái món bánh này đi, chan thêm nước cốt dừa nó ngập ở trong bánh nữa ha.
ăn rất là tuyệt vời luôn. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký để nhận các video mỗi ngày xem miễn phí, ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh Alo Trà Vinh, chuyển đến cửa hàng xem lựa chọn nhiều sản phẩm hơn. Mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.